Một nam thanh niên vô tình xem được video nhảy trên mạng và rủ bố quay cùng vào cái kết. Bố ơi! Ô, bố đang rửa bát à? Không, tao đang ngồi chơi đây. What? Ảo thật đấy. Lù đây vẫn còn hỏi. Ai ốt mà. Bố vào quay TikTok con đi. Có video này hot trend lắm. Mẹ không thấy tao đang làm gì à? Con mình chả cái không được cái tích sự gì. Suốt ngày quay ba cái linh tinh. Suốt ngày tóc tóc. Ôi trời ơi. Thế bố quay hộ con không? Không. Ai ốt mà.